Đến Việt Nam, cô gái Úc mới hiểu vì sao người nước ngoài luôn phải thay đổi cách nhìn về quốc gia này. Xin chào các bạn. Có một sự thật mà mình tin chắc nhiều người đã nghe qua, cứ mỗi lần một du khách quốc tế đặt chân đến Việt Nam, những gì họ từng đọc trên báo, từng nghe từ bạn bè hay từng tưởng tượng trong đầu đều bị lật tung hoàn toàn chỉ sau vài ngày trải nghiệm thực tế. Và cô gái người Úc trong câu chuyện hôm nay chính là một ví dụ sống động, minh chứng cho điều đó. Trước khi đến Việt Nam, cô nàng này từng nghĩ về đất nước mình qua những lăng kính quen thuộc của nhiều người nước ngoài. Việt Nam chắc là một nơi ồn ào, hỗn loạn, nghèo nàn, với những con đường đầy khói bụi và những khu nhà ổ chuột chen chúc. Nhưng chỉ sau vài tuần rong ruổi từ Hà Nội đến Hội An, từ những quán cà phê bé xíu thơm mùi cà phê sữa đá, đến những khu chợ tấp nập sắc màu, cô buộc phải thốt lên, mọi thứ hoàn toàn khác xa trí tưởng tượng của tôi. Điều gì đã khiến một người từng nghi ngờ Việt Nam, giờ lại công khai tuyên bố rằng đây là đất nước khiến người nước ngoài phải thay đổi cách nhìn? Phải chăng là sự hòa quyện độc đáo giữa truyền thống ngàn năm và sự hiện đại đầy bất ngờ? Hay là những nụ cười thân thiện, những món ăn vỉa hè gây nghiện và những câu chuyện lịch sử khiến bất kỳ ai cũng phải dùng mình xúc động? Và quan trọng hơn, vì sao cô ấy lại cảm thấy xấu hổ với những định kiến mà trước đây chính mình từng mang theo? Hãy cùng mình đi sâu vào hành trình khám phá Sài Gòn của cô gái này, dựa trên video The Best of Ho Chi Minh City Food và Full in Sài Gòn. Qua từng món ăn, từng con phố, từng khoảnh khắc, bạn sẽ thấy Việt Nam không chỉ là một điểm đến, mà là nơi thay đổi cách nhìn của bất kỳ ai, từ một cô gái Úc đến hàng triệu du khách trên khắp thế giới. Cô gái Úc này, một travel vlogger đã đặt chân đến hàng chục quốc gia, bước đến Sài Gòn với một chút nghi ngờ trong lòng. Cô từng nghe rằng Sài Gòn là thành phố lớn nhất Việt Nam, ồn ào nhất, với 10 triệu chiếc xe máy chạy vèo vèo, tạo nên một khung cảnh hỗn loạn như trong phim hành động. Trong đầu cô, Sài Gòn có lẽ chỉ là một đô thị đông đúc, với những con đường kẹt xe, khói bụi mịt mù và chẳng có gì đặc biệt ngoài sự náo nhiệt. Cô tự hỏi, liệu đây chỉ là một thành phố lớn bình thường hay thực sự đáng để khám phá? Ẩm thực đường phố, tôi đã sai khi nghĩ đồ ăn Việt chỉ có phở. Một trong những điều khiến cô gái Úc ngã ngửa nhất chính là nền ẩm thực Việt Nam, đặc biệt là ở Sài Gòn. Trước khi đến đây, cô từng nghĩ đồ ăn Việt chắc chỉ xoay quanh phở, bún chả hay vài món quen thuộc mà các bài báo du lịch hay nhắc đến. Nhưng khi ngồi xuống những quán ăn ven đường, cầm những món ăn nóng hổi, thơm lừng, cô mới hiểu rằng ẩm thực Việt Nam phong phú hơn cô tưởng rất nhiều. Bún bò Huế, tô nước lèo làm tan biến định kiến. Điểm dừng đầu tiên của cô là một quán bán bún bò Huế, món ăn mà bất kỳ người Việt nào cũng tự hào. Nhưng vì cô là fan của đồ chay và hải sản, quán đã chiều lòng làm riêng cho cô một tô bún bò đặc biệt, không có thịt bò mà thay bằng một loại chả cá hay xúc xích hải sản gì đó. Cô bảo cô không chắc nó là gì, nhưng chỉ nhìn tô bún với nước lèo đỏ au, sợi bún trắng mịn và vài miếng chả vàng ươm là đã thấy đói meo rồi. Cô miêu tả tô bún ngon tuyệt, sợi bún mềm nhưng dai dai, không bị nhớt hay nặng bụng. Nước lèo thì đậm đà, thơm lừng, dù được gọi là bún bò cay nhưng lại không cay tí nào, chỉ có vị ngon làm cô suýt xoa. Cô còn thử một miếng bánh cua bí ẩn, chắc là chả cua hay chả cá chiên, và bảo nó ngon đến mức cô chỉ muốn ăn thêm nữa. Tô bún này không chỉ ngon, mà còn làm tôi nhận ra đồ ăn Việt Nam đa dạng hơn tôi từng nghĩ rất nhiều, cô nói. Cô còn được gặp Ioichi, một anh chàng đến từ Tokyo, Nhật Bản, và anh P, hướng dẫn viên người Việt siêu dễ thương. Anh P xuất hiện trên vlog, nói Welcome to Việt Nam. Với nụ cười rạng rỡ, làm cô bật cười thích thú. Chỉ một bữa ăn, cô đã cảm nhận được sự thân thiện của người Việt, cái vibe như ở nhà mà Sài Gòn mang lại. Đi Sài Gòn mà không ăn bánh mì thì coi như chưa tới, đúng không các bạn? Cô gái Úc này cũng biết điều đó, nên dừng lại ở một xe bánh mì ven đường để thử. Vì cô thích đồ chay, cô gọi một ổ bánh mì chay, nhưng chỉ lấy nửa ổ thôi, vì biết hôm đó còn phải ăn nhiều món nữa. Ổ bánh mì với vỏ giòn rụm, thơm lừng, nhân rau củ tươi mát, làm cô mê mẩn. Dù cô nhận xét nhân chỉ ổn thôi, không phải ổ bánh mì ngon nhất cô từng ăn, nhưng cái vỏ bánh thì cô khen nức nở. Cắn một miếng là nghe rộp rộp, đúng là bánh mì Việt Nam, cô nói. Cô ăn bánh mì ngay trên vỉa hè, ngắm dòng người qua lại và cảm nhận được cái hồn của Sài Gòn. Cô bảo rằng ở nước ngoài, hiếm có nơi nào mà một chiếc xe đẩy nhỏ bé lại có thể tạo ra món ăn ngon đến thế. Qua ổ bánh mì, cô nhận ra rằng đồ ăn đường phố Việt Nam không cần cầu kỳ, chỉ cần một vài nguyên liệu đơn giản, một chút khéo léo là đủ làm người ta nhớ mãi. Định kiến về một Việt Nam nghèo nàn bắt đầu lung lay khi cô thấy được sự sáng tạo và tinh tế trong từng món ăn vỉa hè. Xôi chuối nướng, món tráng miệng đỉnh của Chop.
Đỉnh cao của hành trình ẩm thực là khi anh P dẫn cô đến một quán bán xôi chuối nướng, món mà anh tự hào khoe là ngon nhất Sài Gòn. Cô kể rằng cô đã ăn rất nhiều xôi xoài ở Thái Lan, nhưng xôi chuối thì lần đầu nghe tới. Món này là chuối bọc trong nếp, gói lá chuối, nướng trên than Prisastant, than hồng, rồi dưới nước cốt dừa béo ngậy lên trên. Nhìn cách chế biến thủ công trên vỉa hè, cô đã thấy tò mò. Cắn một miếng, cô gần như hét lên vì ngon, ngọt vừa đủ, không gắt, lớp nếp bên ngoài dai dai, bên trong mềm mềm, nước cốt dừa thì béo thơm, hòa quyện hoàn hảo. Cô bảo nếu được, cô sẽ ăn món này mỗi sáng với một ly cà phê to đùng, và đời sẽ hạnh phúc lắm. Cô còn hài hước nói sẽ cho anh P một cái high five thật kêu vì đã giới thiệu món này. Qua xôi chuối, cô nhận ra ẩm thực Việt Nam không chỉ đa dạng mà còn tinh tế, biết cách biến những nguyên liệu đơn giản thành món ăn gây nghiện. Cô bắt đầu tự hỏi, sao một món ăn đơn giản thế này lại có thể ngon đến vậy? Việt Nam đúng là biết cách làm tôi bất ngờ. Địa đạo Củ Chi, lịch sử làm tan biến định kiến. Một trong những khoảnh khắc khiến cô gái Úc thực sự sốc văn hóa là khi thăm địa đạo Củ Chi, cách Sài Gòn 60 km, mất tầm 1,5 đến 2 tiếng đi xe. Cô từng học về chiến tranh Việt Nam qua sách vở, phim ảnh và nghĩ nó chỉ là một phần lịch sử xa xôi. Nhưng khi chui vào hệ thống địa đạo dài hơn 250 km, cô mới hiểu vì sao Việt Nam khiến cả thế giới phải nể phục. Địa đạo Củ Chi không chỉ là nơi ẩn náu hay lên kế hoạch chiến đấu, mà là một thành phố dưới lòng đất với bếp, bệnh viện, phòng họp và cả những lối đi nhỏ xíu mà cô phải cúi người để chui qua. Cô bảo bên trong nóng hầm hập, ngột ngạt, nhưng cảm giác đứng trong đó làm cô rùng mình vì sự kiên cường của người Việt. Cô còn thấy một hố bom khổng lồ, từng được dùng làm mộ chôn tập thể cho 50 đến 100 người trong chiến tranh. Nhìn hố bom này, tôi mới hiểu chiến tranh tàn khốc thế nào và người Việt đã mạnh mẽ ra sao để vượt qua nó, cô nói, giọng đầy xúc động. Tour Củ Chi do công ty Realistic Asia tổ chức và cô khen ngợi sự chuyên nghiệp của họ. Chỉ là tour nửa ngày, nhưng cô thấy đủ để cảm nhận được chiều sâu lịch sử. Cô khuyên mang áo khoác vì xe lạnh, chút đồ ăn nhẹ và tai nghe để nghe nhạc hoặc xem phim trên đường đi xa. Qua Củ Chi, cô nhận ra Việt Nam không chỉ có quá khứ đau thương, mà còn là câu chuyện về ý chí bất khuất, làm cô xấu hổ vì từng nghĩ Việt Nam nghèo nàn, lạc hậu. Cô nói, tôi từng nghĩ Việt Nam chỉ là một đất nước đang phát triển, nhưng không, đây là một quốc gia với sức mạnh tinh thần đáng kinh ngạc. Tour ẩm thực đêm, Sài Gòn sống động trong ánh đèn. Buổi tối, cô tham gia một tour ẩm thực đường phố, ngồi sau xe máy phóng qua những con phố sáng rực ánh đèn. Hướng dẫn viên Peter và Sunny, chị Phụng, dẫn cô cùng hai người bạn Đức, Gian và Louis, đi ăn khắp Sài Gòn. Cô bảo cảm giác ngồi sau xe máy, lướt qua dòng người, đúng là vui hết nấc. Ở đâu mà bạn có thể vừa ăn ngon, vừa phóng xe máy qua những con phố lung linh thế này? Chỉ có ở Sài Gòn, cô cười lớn. Bánh xèo, hương vị khiến cô phát cuồng. Món đầu tiên là bánh xèo, làm từ bột gạo, nước cốt dừa, có tôm và bột tôm bên trong. Cô khen bánh giòn tan bên ngoài, mềm mịn bên trong, chấm nước mắm thì đúng là tuyệt vời ông mặt trời. Cô được hướng dẫn cuốn bánh với rau sống, kiểu như ăn burrito, làm cô thích mê. Người Việt làm đồ ăn sao mà đúng bài thế này, cô thốt lên, mắt sáng rực. Cô còn bảo rằng ở Úc, hiếm có món ăn nào vừa đơn giản vừa ngon như bánh xèo, và điều đó làm cô tự hỏi tại sao mình không đến Việt Nam sớm hơn. Tiếp theo, cô ghé quán Panda, một quán BBQ đông nghịt người vào tối thứ Bảy. Quán mang bếp than ra tận bàn, để khách tự nướng thịt, hải sản, rồi cuốn rau sống. Cô khoái chí vì được anh Peter cưng chiều như công chúa, bóc tôm hộ luôn. Cô bảo không khí quán sôi động, đầy người dân địa phương ăn uống, mừng sinh nhật, làm cô cảm nhận được cái hồn của Sài Gòn, vừa gần gũi, vừa rộn ràng. Tôi từng nghĩ Sài Gòn chỉ toàn xe máy và khói bụi, nhưng không, đây là nơi mà mọi người biết cách tận hưởng cuộc sống, cô nói. Chỗ ở, Somerset Ho Chi Minh City, một góc nhỏ của sự tiện nghi. Cô ở tại Somerset Ho Chi Minh City, một khách sạn kiểu căn hộ dịch vụ với phòng rộng rãi, có máy giặt, máy sấy, đúng chuẩn nhà xa nhà. Cô bảo chỗ này lý tưởng cho gia đình hoặc ai muốn không gian thoải mái. Tuy nhiên, nó hơi xa trung tâm nên đi lại mất chút thời gian. Nhưng cô nói nếu bạn không ngại thì đây là một nơi tuyệt vời để nghỉ ngơi sau một ngày dài khám phá. Cô để link đặt phòng trong phần mô tả video và bảo rằng sự tiện nghi của Somerset làm cô bất ngờ vì cô không nghĩ một thành phố hỗn loạn như Sài Gòn lại có những chỗ ở hiện đại thế này. Đồng bằng sông Cửu Long, vựa lúa và văn hóa trù phú. Ngày tiếp theo, cô rời Sài Gòn để khám phá đồng bằng sông Cửu Long, nơi được gọi là vựa lúa Việt Nam, sản xuất nửa lượng gạo của cả nước, nuôi sống không chỉ Việt Nam mà còn cả thế giới.
Cô ghé tiệm kẹo dừa ở Tiền Giang, thử 3 loại kẹo, lá dứa, sô-cô-la và cà phê. Cô mê nhất vị lá dứa, khen nó ngọt tự nhiên, béo thơm, không cần thêm đường. Kẹo sô-cô-la cũng làm cô bất ngờ vì ngon không kém. Họ làm kẹo dừa mà ngon thế này, đúng là tài, cô nói, miệng vẫn còn nhai kẹo. Cô còn thử một ly nước gồm mật ong, phấn hoa và chanh dây, gọi nó là sốt sức khỏe vì uống vào tỉnh cả người. Cô thừa nhận ban đầu không kỳ vọng nhiều, nghĩ tour này sẽ nhàm chán, kiểu tour du lịch bình thường. Nhưng cô bị bất ngờ vì tour được tổ chức quá tốt, nhịp độ nhanh, không có phút nào chán. Cô khen Realistic Asia lần nữa vì lịch trình hoàn hảo, từ việc di chuyển, tham quan, đến ăn uống, mọi thứ đều trơn tru. Đồng bằng sông Cửu Long làm cô ấn tượng bởi sự trù phú, hơn 1.000 loài động vật, bao gồm cá heo Irrawaddy quý hiếm, đất đai màu mỡ với xoài, sầu riêng và một lịch sử phong phú gắn với văn hóa Khmer và chiến tranh Việt Nam. Cô bảo dù khu vực này hơi du lịch hóa, nhưng vẫn rất chân thật. Người dân làm đồ thủ công ngay tại chỗ, không ép khách mua, mà luôn cười tươi, vẫy tay chào. Tôi từng nghĩ những nơi du lịch sẽ giả tạo, nhưng ở đây, mọi thứ thật đến lạ, cô nói. Cô nhận ra rằng việc chi tiền mua kẹo dừa hay đồ thủ công ở đây là cách để ủng hộ cộng đồng địa phương, và điều đó làm cô cảm thấy ý nghĩa. Hành trình kết thúc tại một tượng Phật cười cao hơn 6 mét, một trong những tượng Phật lớn nhất Việt Nam. Cô bảo cô đã thấy nhiều tượng Phật khắp thế giới, từ Phật nằm, Phật ngồi, đến những tượng với đủ biểu cảm và tư thế. Nhưng tượng Phật cười này, với cái bụng to và nụ cười rạng rỡ, làm cô cảm nhận được sự lạc quan, may mắn và niềm vui sống của người Việt. Cô nói, tượng Phật này như một lời nhắc nhở rằng, dù cuộc sống có khó khăn, người Việt luôn tìm cách mỉm cười và tiến lên. Cô chọn nơi đây để tạm biệt khán giả và nhận ra rằng Việt Nam không chỉ là một điểm đến, mà là một bài học lớn về sự kiên cường, sáng tạo và lòng hiếu khách. Cô bảo rằng sau chuyến đi này, cô sẽ kể cho bạn bè ở Úc rằng Việt Nam là nơi mà bất kỳ ai cũng nên đến ít nhất một lần trong đời. Qua hành trình này, cô gái Úc nhận ra rằng những định kiến ban đầu về một Việt Nam ồn ào, nghèo nàn, hỗn loạn đều sai lầm. Sài Gòn không chỉ là một thành phố lớn, mà là một trung tâm văn hóa sôi động với những món ăn ngon từ bún bò, bánh mì đến xôi chuối nướng. Người dân Việt Nam thân thiện, cởi mở, luôn sẵn sàng nở nụ cười, dù sống trong những căn hộ nhỏ hay những con hẻm đông đúc. Lịch sử ở địa đạo Củ Chi và văn hóa ở đồng bằng sông Cửu Long cho cô thấy một Việt Nam kiên cường, trù phú và đầy tự hào. Cô xấu hổ vì từng tin vào những định kiến cũ kỹ, và giờ đây, cô khuyên bất kỳ ai, đừng chỉ đọc về Việt Nam, hãy đến đây, ăn một ổ bánh mì, chui vào địa đạo, ngồi sau xe máy, ngắm dòng người tấp nập, và bạn sẽ hiểu vì sao đất nước này đặc biệt đến thế. Cô còn nói rằng Việt Nam không chỉ thay đổi cách nhìn của cô về một quốc gia, mà còn khiến cô suy nghĩ lại về cách sống, cách tận hưởng cuộc sống và cách đối diện với những thử thách. Các bạn thân mến, nghe cô gái Úc kể về Sài Gòn, mình thấy vừa tự hào vừa xúc động. Sài Gòn qua mắt cô là một thành phố sôi động, đầy sức sống, với đồ ăn ngon, người dân thân thiện và lịch sử sâu sắc. Từ những món ăn vỉa hè như bánh xèo, xôi chuối, đến những di tích lịch sử như địa đạo Củ Chi, cô mê mẩn mọi thứ. Cô trân trọng cách người Việt sống gần gũi, luôn cười tươi dù cuộc sống có khi chật chội, khó khăn. Những điểm đến như chung cư Nguyễn Tấn Tát hay đồng bằng sông Cửu Long giúp cô hiểu thêm về văn hóa và con người Việt Nam, mà mình nghe cũng thấy muốn đi lại ngay. Cô còn khen cách tổ chức tour của Realistic Asia và Tourada, làm mình nghĩ đây là gợi ý hay cho các bạn muốn khám phá Sài Gòn mà không phải lo lắng nhiều. Dù cô là người nước ngoài, nhưng cách cô hòa mình vào Sài Gòn, ngồi sau xe máy, ăn vỉa hè, cười đùa với hướng dẫn viên, làm mình thấy Sài Gòn đúng là nơi ai đến cũng dễ phải lòng. Cô bảo rằng Việt Nam không chỉ là một điểm đến, mà là một trải nghiệm khiến cô nhìn lại chính mình, học cách trân trọng những điều giản dị và ý nghĩa trong cuộc sống. Các bạn ơi, nếu bạn thấy câu chuyện này thú vị và muốn nghe thêm những hành trình khám phá Việt Nam, hãy nhấn đăng ký kênh của mình nha. Yêu thương nhiều.